Chào tất cả các bạn. Hải mã còn gọi là hải tượng hoặc móc là một loài động vật có vú trong bộ ăn thịt. Hai phân loài của hải mã được công nhận rộng rãi là hải mã Đại Tây Dương và hải mã Thái Bình Dương. Chúng xuất hiện cách đây trong khoảng thời gian từ 500.000 đến 785.000 năm trước. Những niên đại này trùng khớp với giả thuyết nảy sinh từ các hóa thạch, chứng minh rằng hải mã tiến hóa từ loài tổ tiên sống ở vùng nhiệt đới hoặc cận nhiệt đới, nhưng bị cô lập ở Đại Tây Dương và dần dần thích nghi với điều kiện lạnh hơn ở Bắc Cực. Về đặc điểm hình dáng, mặc dù hải mã đôi khi cũng được gọi là hải tượng, tuy nhiên tên gọi hải tượng thường dùng nhiều hơn để gọi loài hải cẩu voi hoặc voi biển nhé các bạn. Loài này còn lớn hơn cả hải mã và không có hai chiếc ngà. Để tránh nhầm lẫn, mình sẽ gọi con vật của ngày hôm nay là hải mã hoặc móc nhé. Hải mã là một loài động vật chân màng khổng lồ sống bán thủy sinh. Trong số hai phân loài còn tồn tại, hải mã Thái Bình Dương nặng hơn hải mã Đại Tây Dương. Con đực lớn hơn và nặng hơn con cái. Móc đực có thể phát triển chiều dài lên tới 3,6m và nặng tới hơn 1.800kg. Con cái nặng bằng 2/3 con đực. Hình dạng cơ thể của móc có chung đặc điểm với cả sư tử biển và hải cẩu. Giống như loài rái cá, nó có thể quay chân chèo phía sau về phía trước và di chuyển bằng 4 chân. Tuy nhiên, kỹ thuật bơi của nó giống như của họ hải cẩu thực sự, ít dựa vào chân chèo hơn và nhiều hơn vào các chuyển động của toàn bộ cơ thể. Cũng giống như các loài trong họ chó biển, nó không có tai ngoài. Các cơ ngoài mắt của hải mã phát triển tốt. Điều này cùng với sự thiếu thành trên của mắt cho phép mắt hải mã lồi ra ngoài và có thể nhìn theo cả hướng chính diện và hướng lưng. Tuy nhiên, tầm nhìn của loài này có vẻ phù hợp để nhìn gần hơn, cho nên nó sẽ không thể lùi bước về phía sau để thấy em rõ hơn. Chiếc ngà và răng. Mặc dù điều này không đúng với tất cả các loài móc đã tuyệt chủng, nhưng đặc điểm nổi bật nhất của loài hải mã còn sống là chiếc ngà dài của nó. Đây là những chiếc răng nanh thuôn dài có ở cả hải mã đực và cái, có thể đạt chiều dài 1m và nặng tới 5,4kg. Ngà của những con đực dài hơn và dày hơn ngà của con cái một chút, dùng để chiến đấu, thống trị và phô diễn. Những con đực khỏe nhất với cặp ngà lớn nhất thường trở thành thủ lĩnh các nhóm hải mã. Những chiếc ngà cũng được sử dụng để hình thành và duy trì các lỗ hổng trên băng và hỗ trợ móc leo lên khỏi mặt băng. Mặc dù hàm răng của từng con móc khác nhau, nhưng đặc điểm chung là răng của chúng tương đối ít. Rất có thể là do đã dồn hết canxi vào chiếc ngà to chà bá lửa. Chúng tìm thức ăn bằng râu mép. Mặc dù râu mép của chúng thường bị nhầm lẫn với ria mép, nhưng lông này không phải là lông thường mà là những sợi lông cực kỳ nhạy cảm. Móc có từ 400 đến 700 sợi lông xúc giác xếp thành 13 đến 15 hàng xung quanh mũi. Chúng được sử dụng giống như cách mèo, rái cá, chuột và các loài động vật có râu mép khác cảm nhận thế giới xung quanh. Hải mã không có tầm nhìn xa, vì vậy để tìm con mồi dưới đáy đại dương tăm tối, chúng dựa vào những chiếc lông của mình. Không thể phủ nhận tầm quan trọng của những chiếc râu mép này, vì hải mã sử dụng chúng để kiếm khoảng 25kg thức ăn mỗi ngày. Chúng thích nghi với cuộc sống ở biển. Hải mã là loài động vật có vú sống ở biển và có những cách thích nghi đặc biệt với cuộc sống ở Bắc Cực. Hải mã có lượng máu nhiều hơn từ 2 đến 3 lần so với một động vật trên cạn có kích thước tương đương. Điều này cho phép chúng lặn trong thời gian dài trong nước lạnh để tiếp cận thức ăn, tích trữ nhiều oxy trong máu và cơ bắp để có thể hoạt động dưới nước. Móc cũng có khả năng giảm nhịp tim khi ở dưới nước để duy trì độ ấm. Chúng cũng có một lớp mỡ dài gần 25cm dưới da để bảo vệ chúng khỏi vùng nước lạnh giá ở Bắc Cực. Hải mã hy sinh việc có cái bụng 6 múi để có thể sống ở Bắc Cực. Về sinh sản, hải mã sống đến khoảng 20 đến 30 tuổi trong tự nhiên. Những con đực đạt đến độ tuổi sinh sản sớm nhất là 7 năm, nhưng thường không giao phối cho đến khi phát triển đầy đủ vào khoảng 15 tuổi. Chúng đậu đực từ tháng 1 đến tháng 4, lúc này sẽ ăn ít lại đáng kể. Các bạn biết đấy, phải ốm bớt thì mới có nhiều đứa yêu. Mình chỉ nói đùa thôi nhé. Con cái bắt đầu rụng trứng ngay khi được 4 đến 6 tuổi. Thời gian mang thai kéo dài từ 15 đến 16 tháng. Con non được sinh ra trong đợt di cư mùa xuân từ tháng 4 đến tháng 6. Chúng nặng từ 45 đến 75kg khi mới sinh và có khả năng bơi lội. Hải mã mẹ cho con bú hơn 1 năm trước khi cai sữa. Nhưng con non có thể ở với mẹ đến khi chúng 5 tuổi.
Sữa hải mã chứa lượng chất béo và protein cao hơn so với của động vật trên cạn. Bởi vì quá trình rụng trứng bị kìm hãm cho đến khi con non cai sữa, con cái sinh sớm nhất thì cũng phải 2 năm một lần, khiến hải mã có tỷ lệ sinh sản thấp nhất so với bất kỳ loài động vật chân vây nào. Sự di cư. Vào cuối mùa hè và mùa thu, móc có xu hướng hình thành những quần thể khổng lồ gồm hàng chục nghìn cá thể trên các bãi đá hoặc mỏm đá. Sự di chuyển giữa băng và bãi biển có thể là một quãng đường dài và đầy biến động. Ví dụ, vào cuối mùa xuân và mùa hè, vài trăm nghìn con hải mã Thái Bình Dương di cư từ biển Bering vào biển Chukchi qua eo biển Bering tương đối hẹp. Phạm vi và môi trường sống. Trong những tháng mùa hè, chúng thường được tìm thấy xung quanh eo biển Bering, ở biển Chukchi, nhánh bên ngoài Bắc Băng Dương. Chúng cũng được tìm thấy xung quanh đảo Wrangel, dọc theo bờ biển phía bắc của Siberia, xung quanh bờ biển phía bắc của Alaska trong biển Beaufort. Một số lượng nhỏ con đực đã được nhìn thấy sống quanh vịnh Anadyr vào mùa hè. Chúng cũng đã được xác định dọc theo bờ biển phía nam của Alaska, dọc theo vịnh Bristol. Đây chỉ là phía tây của bán đảo Alaska. Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng con đực trưởng thành có xu hướng di cư ít hơn so với con cái trưởng thành. Mình đoán là do các chàng đực rựa quá mập nên ngại di chuyển. Khai thác thương mại đã làm giảm số lượng hải mã Thái Bình Dương xuống từ 50.000 đến 100.000 con trong những năm 1950 đến 1960. Giới hạn săn bắn thương mại cho phép dân số tăng lên đến đỉnh điểm vào những năm 1970 đến 1980. Nhưng sau đó số lượng hải mã lại giảm. Các cuộc điều tra số lượng bằng máy bay đầu tiên về hải mã Thái Bình Dương được tiến hành trong khoảng thời gian 5 năm, từ năm 1975 đến năm 1985. Ước tính quần thể đạt trên 220.000 con. Về chế độ ăn, móc thích các vùng đá ngầm nông và kiếm ăn chủ yếu ở đáy biển, thường là từ các tảng băng biển. Hải mã có một chế độ ăn uống đa dạng và biết tận dụng cơ hội, bao gồm hơn 60 giống sinh vật biển, cụ thể là tôm, cua, giun ống, san hô mềm, hải sâm, các loài động vật thân mềm và thậm chí là một vài loài động vật chân vây khác. Tuy nhiên, nó thích động vật thân mềm có hai mảnh vỏ sống ở đáy, đặc biệt là trai. Chúng kiếm ăn bằng cách đi dọc theo đáy biển, tìm kiếm và xác định con mồi bằng bộ râu nhạy cảm của nó và dọn sạch những vùng đáy âm u bằng những dòng nước mặn với chuyển động chân trèo mạnh mẽ của mình. Hải mã hút thịt của trai bằng cách bịt chặt đôi môi khỏe vào sinh vật và sử dụng chiếc lưỡi giống như piston để hút vào miệng. Vòm miệng của móc có hình vòm độc đáo, cho phép hút hiệu quả. Một ông vua hút sò đích thực. Chế độ ăn của hải mã Thái Bình Dương hầu như chỉ bao gồm động vật không xương sống, đạt 97%. Về kẻ thù, do kích thước to lớn và đôi ngà của mình, hải mã chỉ có hai kẻ thù trong tự nhiên, cá voi sát thủ và gấu Bắc Cực. Tuy nhiên, hải mã không phải là khẩu phần thức ăn quan trọng của những kẻ săn mồi này. Cả cá voi sát thủ và gấu Bắc Cực chủ yếu săn hải mã non. Gấu Bắc Cực thường săn móc bằng cách lao vào các đám đông hải mã bị kẹt trên bờ và ăn thịt những cá thể bị đè bẹp hoặc bị thương trong cuộc di cư đột ngột. Điển hình là những con hải mã trẻ hơn hoặc ốm yếu. Những con gấu tìm cách cô lập hải mã khi mùa đông đã qua, khiến chúng không thể chạy thoát do không thể tiếp cận các lỗ lặn trên băng. Tuy nhiên, ngay cả một con móc bị thương cũng là một đối thủ đáng gờm đối với gấu Bắc Cực, và các cuộc tấn công trực tiếp là rất hiếm. Được trang bị cặp ngà, hải mã đã được biết là có thể gây thương tích nghiêm trọng cho gấu Bắc Cực trong các trận chiến nếu con gấu đi theo hải mã xuống nước, nơi con gấu gặp bất lợi. Các trận chiến giữa gấu Bắc Cực và móc thường kéo dài rất lâu và mệt mỏi. Những con gấu có thể rời khỏi cuộc tấn công sau khi làm bị thương một con hải mã. Cá voi sát thủ thường xuyên tấn công hải mã. Mặc dù hải mã có thể tự vệ thành công thông qua việc phản công chống lại loài động vật có vú biển lớn hơn. Tuy nhiên, người ta đã quan sát thấy cá voi sát thủ tấn công hải mã thành công mà chịu ít vết thương hoặc thậm chí là không gặp thương tích gì. Loài nào không biết chứ loài cá hổ kình thì quá thông minh và biết học hỏi kinh nghiệm trận mạc rồi các bạn ạ. Những điều thú vị khác về hải mã. Hải mã có thể chịu được nhiệt độ đóng băng thấp đến âm 35 độ C. Các lớp mỡ được lưu trữ bên dưới da của chúng giúp chúng cách nhiệt khỏi cái lạnh. Chúng cũng có khả năng làm chậm nhịp tim để chịu đựng nhiệt độ, cho phép chúng sống thoải mái ở Bắc Cực. Giống như hải cẩu voi,
Hải mã là loài động vật có tính xã hội cao, thường đi lại trên các tảng băng theo nhóm có thể lên tới hàng trăm con. Cũng giống như hải cẩu voi, hải mã đực trở nên hung hăng vào khoảng thời gian giao phối, sử dụng cơ thể to lớn và ngà của chúng để giành lấy lãnh thổ và hải mã cái. Trên cạn, móc là những sinh vật to lớn, lanh lợi, nhưng chúng vẫn nhanh nhẹn. Không giống như hải cẩu kéo cơ thể bằng chân treo, hải mã có thể chạy bằng 4 chân. Chúng có thể ở trên biển đến 3 ngày, sau đó khi lên bờ chúng có thể ngủ đến 19 giờ liên tục. Khi thu hút bạn tình, con đực có thể có giọng hát hay. Chúng sẽ thu hút các đối tác tiềm năng bằng một loạt các tiếng huýt sáo, tiếng rên rỉ giống như chuông, cười hô hố và hơn thế nữa. Âm thanh không thực sự được tạo ra bởi dây thanh quản của chúng mà là từ các túi khí kéo dài từ yết hầu. Mặc dù chúng có ít kẻ thù tự nhiên, nhưng con người đã săn bắt chúng để lấy dầu, ngà và da của chúng. Từ năm 1860 đến 1880, dầu hải mã được tìm kiếm nhiều để làm đèn, xà phòng và chất bôi trơn máy móc, nghĩa là khoảng 10.000 con hải mã đã bị giết mỗi năm ở Bắc Cực. Ngày nay có những hạn chế đối với việc săn bắt và buôn bán ngà của hải mã là bất hợp pháp. Điều này đã cho phép quần thể hải mã phục hồi và gia tăng. Nội dung về hải mã hôm nay sẽ dừng lại tại đây. Nếu các bạn thấy video hay, đừng quên bấm like, comment điều các bạn thích ở video nhé. Xin chào tạm biệt.